giúp tôi có nhanh một thùng bia khi sửa em nó thất bại. Hả? Một là nó phải chạy, hai là tôi chạy. Mà tôi chạy tôi chở nó ra ngoài phế liệu tôi bán tôi lụm lúa mọi người. Đường nào tôi cũng có tiền đâu á, giờ sửa được hay không gì tôi cũng có tiền hết. Hên quá sửa thành công luôn mọi người ơi. Đã mất thời gian để chở em nó đi. Sẵn đây cho anh xin 30 giây để giới thiệu về công việc bên cửa hàng của mình. Cửa hàng của mình là chuyên sửa chữa biến tần, sửa chữa máy hàng điện tử, sửa chữa điện công nghiệp, lập trình PLC tự động hóa, sửa chữa điện cơ. Anh em nào mà gần khu vực Cần Đước Long An có nhu cầu hãy liên hệ qua cửa hàng mình hoặc liên hệ trực tiếp qua số điện thoại của mình. Rồi cảm ơn anh em đã xem video.